Nghiệp đoàn có phải là chốn để ta dựa vào? Ngày hết 3 năm thực tập sinh ở công ty, tôi có làm đơn xin nghiệp đoàn để chuyển công ty khác với hy vọng được tiếp tục ở lại Nhật Bản làm việc. Tôi cứ ngỡ rằng nghiệp đoàn là nơi che chở, bảo vệ thay những người lao động như chúng tôi nói lên tiếng nói của dân tộc. Nhưng không, họ lại chính là người dùng mọi thủ đoạn gây khó dễ cho chúng tôi. Họ dọa rằng sẽ báo cảnh sát nơi tôi sinh sống, dọa rằng nếu chuyển công ty khác tôi sẽ mất niên kim và không thể quay trở lại Nhật. Đỉnh điểm, họ còn dọa cả bố mẹ tôi, bắt họ nói rằng là không cho tôi chuyển nơi làm việc khác. Nhiều lúc tôi muốn buông xuôi hết tất cả để trở về. Tại sao tôi và họ đều cùng một màu da, cùng nói một thứ tiếng mẹ đẻ, mà họ lại đối xử với chúng tôi như vậy? Phải chăng mọi thứ đều phải đổi lại bằng vật chất hay sao? Cùng chung cảnh tha hương, tại sao cậu lại làm thế với tôi? Ngày tôi sang Nhật, tôi được nghiệp đoàn sắp xếp ở ghép cùng 2 bạn nữ khác. Bạn cùng phòng của tôi có một cô gái sống vô cùng bừa bộn. Tôi chưa từng thấy bạn đấy dọn rửa hay để ngăn nắp đồ đạc trong phòng. Đã nhiều lần tôi lớn tiếng càu nhàu, nhưng đâu lại vào đấy. Tôi cứ nghĩ mọi chuyện chỉ dừng lại ở đó, vì dù sao chúng tôi cũng coi nhau như chị em. Nhưng tôi đã lầm. Ngày bạn ấy lấy cắp tiền của bạn còn lại và bỏ vào vali của tôi sững người. Tại sao bạn ấy phải làm như vậy? Chỉ để trả thù cho những lần tôi càu nhàu vì chuyện bừa bộn nhà cửa hay sao? Lần đó bạn bị mất tiền không làm lớn chuyện, nhưng từ ánh mắt bạn đó nhìn tôi biết trong đầu bạn ấy đang nghĩ gì. Nhưng tôi không buồn vì điều đó. Tôi buồn vì người tôi gọi là chị em kia lại đối xử với tôi như vậy. Nhật Bản, cuộc gọi định mệnh đêm hôm đó. Sớm, mẹ đi làm xa. Cô gái năm ấy được nuôi nấng bởi bàn tay của ông nội và cái nắng gió của miền Trung. Ngày tôi đi Nhật, dáng ông lom khom đứng nơi cổng chờ sân bay, dõi theo từng bước chân của cô cháu gái đang vươn mình đi thực hiện ước mơ. Tôi vẫn nhớ như in hình bóng đó, giọng nói đó và đôi bàn tay chai sạn vì nắng gió và cả vì tôi. Ngày tôi qua Nhật được 5 tháng, mẹ có gọi điện báo tin ông vì bị cảm. Lúc đó tôi như lặng giữa dòng người hối hả. Những hình ảnh của ông bỗng chốc ùa về rồi vụt tắt trước mắt tôi. Những giây phút đó tôi thực sự muốn buông xuôi hết tất cả để chạy về, trở thành đứa nhỏ cuộn tròn trong lòng tay ông. Và bạn có biết thế nào là cảm giác khi còn đang sống không? Nhật Bản dạy chúng ta điều gì? Từ khi tôi sang Nhật, tôi biết cuộc sống của bố mẹ chưa bao giờ là dễ dàng cả. Tôi biết mâm cơm của bố mẹ đạm bạc thế nào sau những lời động viên nhớ ăn uống đầy đủ như con. Tôi biết những đêm thức trắng lo với những khoản nợ của những người mặc trắng sương mai chạy vậy cho tôi đi Nhật. Tôi biết rằng cuộc sống chưa bao giờ là dễ dàng, nhưng khi bạn cảm thấy nó dễ dàng, nhất định đang có người thay bạn gánh lấy phần không dễ dàng đó. Cuộc sống có những lúc thật mệt mỏi, áp lực, bạn muốn buông xuôi, muốn mặc kệ tất cả. Nhưng khi bạn muốn từ bỏ, hãy nghĩ đến lý do mình bắt đầu.